hậu nhiệt đới thật rất nóng. Hãy xây tiệm cà phê bãi biển với thức uống mát lạnh cho khách nhé. Hãy lắp ráp máy thu gom rác. Hãy dọn sạch rác. Chúng ta cần phải lắp ráp xà lan. Tạo nền cho hòn đảo. Chúng ta cần phải lắp ráp tàu xếp chồng. Hãy xây đê chắn sông. Chúng ta cần phải lắp ráp tàu hút bùn. Hãy lắp đầy hòn đảo. Chúng ta cần phải lắp ráp tàu container. Bạn đang làm thật tốt. Hãy củng cố bờ biển. Thank you.
cần phải lắp ráp tàu chuyển hàng. Chúng ta đã làm được rồi. Hãy thêm cây xanh. Hãy lắp ráp tàu cẩu. Chúng ta đã làm được rồi. Hãy xây một tiệm cà phê bãi biển. Đầu tiên, chúng tôi lắp ráp xà lan xanh. Cứ thế nhé. Hãy xây bến tàu. Chúng ta cần phải lắp ráp xà lan đỏ. Xong. Hãy đặt tủ điện. Hãy lắp ráp tàu đặt cáp. Khoan hô. Hãy kết nối điện. Đầu tiên, chúng tôi lắp ráp xà lan vàng. Xong. Hãy chuẩn bị đón khách. Chúng ta cần rửa xà lan vàng.